Mọi người đã bao giờ thử đi du lịch một mình chưa? Trong vlog này, hãy cùng mình xem lại những thước phim mình quay được ở thành phố Venice và Milan trong chuyến du lịch đầu tiên đến Ý. Đây cũng là chuyến du lịch đầu tiên mình đi một mình, nhưng nhờ đó mình đã có những kỷ niệm rất đặc biệt ở đây. Cùng xem hết video để biết đó là gì nha. Lúc mình đi từ sân bay về khách sạn ở Venice thì cũng đúng vào lúc hoàng hôn, nên mình đã tranh thủ ngồi trên chuyến phà lâu thêm một tí để ngắm khung cảnh thành phố khi mặt trời lặn. Không khí hơi se lạnh cùng với ánh hoàng hôn phản chiếu trên mặt nước tạo nên một khung cảnh rất là đẹp. Venice đã chào đón mình như thế đó. Sáng hôm sau, việc đầu tiên mình làm là đi mua đồ ăn sáng ở một tiệm bánh. Từ lúc đi Venice là mình ghiền cái sốt hạt dẻ cười pistachio lắm luôn. Sau đó thì mình đi lang thang qua những cây cầu, những con kênh đào, vốn đã là một nét đặc trưng của thành phố Venice, thành phố với độ cao chỉ 1 mét trên mực nước biển. Vì chỉ đi có một mình thôi nên mình không nhất thiết phải đi theo một lịch trình cụ thể nào cả. Lúc nào thích thì đi, lúc nào mệt thì dừng lại và tự ngắm nghía khung cảnh thành phố. Mình có tham khảo lộ trình đi bộ ngang qua những địa điểm nổi tiếng trên internet, link mình sẽ để ở dưới phần mô tả nha. Mình có ghé qua một nhà hàng Ý để ăn hải sản vào buổi trưa. Vì lúc mình đi cũng là mùa tôm cá cho nên là đồ ăn rất là tươi và mình đã rất là thích.
Condensazione del caldo, quindi da campagna, poi bagno, poi spiaggia, in Sicilia. Sì, Sicilia hanno anche una Nhân vật chính trong ngày hôm quan hôm đó là nhà thờ Thánh Marco, cũng là nhà thờ chính tòa của Venice. Dù không phải là người có tôn giáo nhưng mà việc tham quan những cái công trình có ý nghĩa lịch sử với thành phố mình nghĩ cũng là một cái hoạt động rất là đáng giá. Thông qua việc tham quan nhà thờ Thánh Marco thì mình thấy cực kỳ ấn tượng với cái lối kiến trúc cũng như cái thiết kế trần với các bức tranh và ốp vàng cực kỳ công phu. Mọi người có thể mua vé online hoặc là tại quầy bán vé đều được nha. Trước khi check out khách sạn thì mình đã rất may mắn được chứng kiến khoảnh khắc này. Sau khi check out, mình bắt một chuyến tàu đến thành phố tiếp theo chính là thành phố Milan. Khi đến Milan thì mình đã kịp book một tour đi bộ với chủ đề là lịch sử và cà phê Ý. Đây là trải nghiệm mà mình thích nhất trong chuyến đi lần này, bởi vì mình được nghe, được nếm thử văn hóa cà phê ở Ý. Cùng với đó là những cái câu chuyện lịch sử được chị hướng dẫn viên gói ghém rất là tinh tế thông qua cái việc đi tham quan những cái quán cà phê nằm cạnh những cái địa điểm lịch sử. Thông qua đó thì mình mới biết được cà phê Ý cũng có rất là nhiều phiên bản hoặc các thưởng thức khác nhau. Phiên bản mình thích nhất chính là cà phê crema hay còn gọi là cream coffee. Các bạn nào ở đây từng thử chưa?
Khi đến Milan thì mình cũng không có lên kế hoạch tham quan chi tiết, cho nên là những cái địa điểm nổi tiếng thì hầu như đã bán hết vé rồi, hoặc là không có còn giờ đẹp cho mình đi nữa. Kinh nghiệm rút ra ở đây là nếu bạn thích đến những cái chỗ nổi tiếng, ví dụ như là nhà thờ chính tòa ở Milan, thì bạn nhất định là phải book trước nha. Mặc dù mình đi vào tầm tháng 11 nhưng mà cũng rất là đông khách du lịch rồi á. Tối hôm đó thì mình chọn ăn tối ở một quán bar kiểu Nhật nằm trong khu Chinatown của Milan. Đồ ăn thì rất là ngon và không gian cũng ấm cúng nữa, 10 trên 10. Và buổi sáng cuối cùng ở Milan thì mình cũng dành thời gian đi lang thang, lại là một mình tản bộ. Lần này thì ở một khu xa trung tâm một tí, cho nên là cũng không có bị ngộp bởi khách du lịch. Sau khi du lịch một mình thì mình cảm thấy khá là tiếc, bởi vì mình đã không làm điều này sớm hơn. Nói đùa vậy thôi, nhưng mà đúng thật là mình rất là tận hưởng cái việc đi du lịch một mình. Khi mà đi một mình á, mình có thể dành thời gian cho bản thân nhiều hơn. Rồi khi mình muốn đi đâu, ăn gì cũng không cần hỏi ý kiến ai và cũng không cần chờ đợi ai hết. Cũng là một kiểu du lịch rất là thú vị đúng không mọi người? Mình còn một cái chuyến đi solo trip nữa đến Pháp, nhưng mà chuyến đi đó thì lại không nằm cùng cái khoảng thời gian với cái chuyến đi Ý này, cũng như là những cái sụt quay của mình nó hơi lộn xộn, cho nên là mình không có đặt vào trong cái phần chính của video. Bạn nào muốn xem thì đừng vội tắt video mà chờ đến phần cuối của video này nha. Trước khi tạm biệt Milan thì mình kịp ghé ăn một tiệm pasta ở gần ga trung tâm, và dĩ nhiên là mình gọi pasta với sốt pistachio rồi. Nhắc tới lại thấy thèm đó mọi người. Chuyến đi du lịch một mình đầu tiên của mình đã kết thúc như vậy đó. Còn bạn nghĩ việc đi du lịch một mình có thú vị và đáng thử không? Cho mình biết ở dưới comment với nha. Cảm ơn mọi người đã xem đến phần này của video. Nếu mọi người cũng thích những nội dung mình đang chia sẻ, đừng quên nhấn nút đăng ký để mình có thêm động lực ra video mới nha. Cảm ơn mọi người rất là nhiều và hy vọng sẽ gặp lại mọi người thật sớm trong những video tiếp theo trên kênh Quân Minh. Bye bye! Tôi đang ăn một cái bánh mì, không biết với cái gì nữa, không hiểu tiếng Pháp. Rồi rất là ngon.
Bonjour. Hello, ủa ai đó? Bon appétit. Gạo đã thành cơm rồi, không quay lại được. I like it. Approve. So good. Con xin. Rồi anh nướng là mang cho mình luôn. Perfect. Sorry, it's okay. It's okay. Still working. Good job, Apple. It's okay. Tôi đã gặp được cô ấy. Gớm. Hai con mẹ điên.